Ukraine đang đối mặt với những thách thức chiến lược do các động thái từ Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng thống Mỹ Joe Biden và bóng đen của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump. Cuộc gặp giữa Tổng thống Putin và người đồng cấp Mỹ lúc bấy giờ, ông Donald Trump, vào năm 2018 tại Phần Lan đã làm nổi bật những mối quan hệ phức tạp giữa các cường quốc. Hai quyết định quan trọng từ cả chính quyền Biden và Putin dường như làm gia tăng nguy cơ cho cuộc chiến ở Ukraine. Chỉ hơn một tháng trước khi Tổng thống Trump có thể trở lại Nhà Trắng, tình hình chính trị quốc tế có thể thay đổi mạnh mẽ. Tuyên bố của ông Trump về việc chấm dứt chiến tranh Ukraine trong vòng 24 giờ sau khi lên nắm quyền đang làm tăng thêm tính cấp bách của tình hình hiện tại. Việc Tổng thống Biden đồng ý cho phép Ukraine sử dụng tên lửa ATACMS tấn công sâu vào lãnh thổ Nga đánh dấu một bước thay đổi rõ rệt trong chiến lược của Mỹ. Bên cạnh đó, khoản viện trợ quân sự gần 300 triệu USD, bao gồm cả mìn chống bộ binh, làm nổi bật sự lo ngại của chính quyền Biden trước áp lực quân sự từ Nga tại mặt trận phía đông Ukraine. Với tình hình hiện tại, các biện pháp này đến vào thời điểm then chốt khi Ukraine đang vật lộn bảo vệ lãnh thổ, đặc biệt khi Nga tăng cường các cuộc tấn công. Chuyển động mới từ chính quyền Biden phản ánh sự phản ứng trước một tình huống căng thẳng. Mỹ và phương Tây cáo buộc Triều Tiên cử hàng nghìn binh sĩ hỗ trợ Nga, dù cả Moscow và Bình Nhưỡng đều phủ nhận. Đây được xem là một bước leo thang lớn, khiến Mỹ phải điều chỉnh ranh giới đỏ của mình. Thêm vào đó, việc Putin mở rộng điều kiện sử dụng vũ khí hạt nhân càng khiến tình hình thêm căng thẳng. Tổn thất nhân mạng đang ngày càng gia tăng và Ukraine phải đối mặt với thách thức kép, không chỉ ngăn chặn đà tiến của Nga mà còn phải chuẩn bị cho sự thay đổi chính trị tại Washington. Tổng thống Zelensky và chính quyền của ông phải tìm hiểu những ý nghĩa thực tế đằng sau cam kết của Trump về việc chấm dứt chiến tranh trong 24 giờ. Trump, với bản tính khó đoán, thường đưa ra những tuyên bố táo bạo và không ngần ngại bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với Putin, tự coi mình là một nhà đàm phán tài ba. Tuy nhiên, điều này tạo ra một bức tranh phức tạp cho Ukraine. Zelensky, mặc dù hoài nghi, vẫn giữ sự thận trọng lạc quan, hy vọng Trump có thể đưa ra một chiến lược dài hạn thay vì một thỏa thuận ngắn hạn. Các quan chức Ukraine tin rằng mục tiêu chính của Trump sẽ là thể hiện sức mạnh trong chính sách đối ngoại. Điều này có thể tạo ra những lựa chọn khó khăn, gây sức ép với cả Ukraine và Nga mà không làm suy yếu vị thế của Mỹ. Một quyết định sai lầm có thể ám ảnh Trump giống như cuộc chiến Afghanistan vẫn còn ảnh hưởng đến Biden. Nếu Ukraine trở thành Afghanistan của Trump, hậu quả đối với cả quốc gia này và vị thế toàn cầu của Mỹ có thể nghiêm trọng. Zelensky gần đây cho biết ông hy vọng chiến tranh có thể kết thúc vào năm 2025 thông qua ngoại giao, nhưng không loại trừ khả năng hòa bình sẽ đến sớm hơn nếu Trump lên nắm quyền. Trong khi đó, Putin dường như xem đây là thời điểm thuận lợi để điều chỉnh chiến lược. Khi Nga vừa thực hiện cuộc tấn công không quân lớn nhất vào Ukraine trong 3 tháng, gửi một thông điệp mạnh mẽ về khả năng gây rủi ro cho Ukraine. Việc tích trữ tên lửa Iskander và Kinzhan của Nga có thể là sự chuẩn bị không chỉ về mặt chiến thuật mà còn là nỗ lực gửi đi một thông điệp mạnh mẽ trước khi Trump nhậm chức. Với mục tiêu giữ vị thế mạnh mẽ trong các cuộc đàm phán trong tương lai, Moscow đang tìm cách thử thách quyết tâm của Ukraine và tạo điều kiện cho các cuộc đàm phán với Trump. Đối với Zelensky, thách thức lớn là duy trì khả năng phục hồi trong bối cảnh tương lai của Ukraine phụ thuộc vào cả tình hình chiến trường và sự thay đổi trong chính trị quốc tế. Tại Moscow, sự tự tin thầm lặng đang lan tỏa, với niềm tin rằng kháng cự của Ukraine chỉ là bước đầu trong quá trình sụp đổ cuối cùng của nước này. Tuy nhiên, vào tháng 1 năm 2025, mọi tính toán có thể thay đổi. Đối với Putin, Trump lên nắm quyền có thể làm phức tạp thêm con đường đạt được thỏa thuận với Ukraine. Cùng lúc đó, gói viện trợ quân sự mới từ Biden cho thấy cam kết mạnh mẽ đối với sự tồn tại của Kiev, với đạn dược, máy bay không người lái, tên lửa và mìn chống bộ binh được gửi đến. Quyết định cho phép Ukraine sử dụng tên lửa ATACMS trên đất Nga cũng là một bước leo thang có tính toán, nhằm định hình lại chiến trường trước khi chính quyền Trump nhậm chức.